mối thù này ta nhất định sẽ trả. Chúc mừng ký chủ đã khiến hai bên nảy sinh hận thù, nhiệm vụ hoàn thành 10%. Tối hôm đó, nơi đây là dịch quán của sứ giả ngoại quốc. Chủ nhân, buổi tối chúng ta không đi ngủ đến nơi này làm gì? Đương nhiên là đến kiếm tiền rồi, ý Tần Phong là kiếm điểm phản diện. Kiếm tiền ư? Cái này ta là giỏi nhất. Bạch thùng cơm, ngươi muốn đi đâu đấy? Đợi ta. Phòng của Nam Phong công chúa, nàng ta đang ngồi ngẩn ngơ suy nghĩ về những nỗi niềm thầm kín của tuổi mới lớn. Bỗng giật nảy mình khi thấy Bạch thùng cơm trèo lên cửa sổ. Tiểu tỷ tỷ, ngươi có thiếu tình yêu không? Có cần nam nhân không? Trước câu hỏi sổ sàng của ngài thỏ làm nàng ta đỏ mặt nhớ đến Crush Phương Trường. Là y bảo ngươi đến đây sao? Đương nhiên rồi. Ta thiếu tình yêu, cần nam nhân, cần lắm. Có cầu thì sẽ có cung, thỏ ta chuyên làm chuyện mua bán như này. Không giấu gì ngươi, thỏ ta chờ mối làm ăn của chủ nhân đã được 7 năm rồi. Rõ ràng hắn là một tên háo sắc, nhưng cứ vờ như mình là trai nhà lành, trong sáng không ai bằng. Nghe thỏ trải lòng mà nàng công chúa gật đầu lia lịa. Mặc dù mình không hiểu con thỏ này nói gì, nhưng mình và Phương Trường quả thật đã quen biết nhau 7 năm rồi. Nếu như không phải 7 năm qua y muốn chơi trò ái muội không xác định quan hệ, thì nụ hôn đầu của mình cũng không mất trong tay cái tên lưu manh Tần Phong đó. Giờ hắn nghèo đến mức không nuôi nổi thỏ ta, cuối cùng cũng nghĩ thông. Đúng lúc chàng có tình, thiếp có ý, được rồi những cái khác thỏ ta không nói nhiều, thân làm thỏ trung gian ta thu ngươi 1 vạn linh thạch cực phẩm. Nghe thỏ hét giá mà công chúa cũng phải sửng sốt. Không nói chuyện có nghĩa là gì, chê giá đó quá đắt à? Được thôi mau cầm lấy, nó có thể khiến các ngươi hạnh phúc nhân đôi, lần này đưa tiền được rồi chứ? Cái này có thật sự hiệu quả không? Nghi ngờ à? Cứ thử là sẽ biết, nhớ một ít thôi nhé. Nàng công chúa liền mở ra làm một hơi, không ngờ tác dụng lại đến nhanh như vậy, chuyện gì với cơ thể mình thế này? Vừa đúng lúc Tần Phong cũng đã đuổi đến. Bạch thùng cơm, cuối cùng cũng tóm được ngươi rồi. Nào, ta đã set cắp cho ngươi một kèo cực gắt, giờ chính là lúc ngươi lên sàn. Hả? Lên sàn gì? Ca ca xấu, sao ngươi lại đến đây? Chuyện gì thế này? Chủ nhân trong miệng ngươi là Tần Phong chứ không phải Phương Trường sao? Không phải tên đó thì sao? Ngươi gạt ta. Dù giận dung người nhưng công chúa không làm gì được Bạch thùng cơm, liền vận chuyển linh khí đẩy mị dược ra khỏi người nhưng chỉ vô ích. Lúc này mị dược đã hoàn toàn phát huy tác dụng. Nàng ta liền loạng choạng bước về phía Tần Phong, ánh mắt tràn ngập dục vọng. Này, ngươi bình tĩnh một chút, có gì từ từ nói. Trong khi đó Phương Trường cảm thấy có lỗi, đang cầm theo nhánh hoa đến tìm công chúa. Quả thật là mình không nên đổ hết lỗi cho công chúa, rõ ràng là nàng ấy không làm gì sai cả. Người sai là cái tên Tần Phong khốn kiếp đó. Cuộc thi loại trừ sinh tử lần này mình nhất định phải tự tay băm dằm tên Tần Phong đê hành kia thành trăm mảnh. Nhưng vừa đến trước cửa đã thấy Tần Phong tìm đến tận khuê phòng công chúa, nàng ta còn đang có hành động thân mật bất thường. Không hổ là con cưng của trời, đến đúng lúc thật đấy. Tần Phong vội ôm công chúa vào lòng, tóc nàng thật là thơm quá. Phương Trường tức đến nghiến răng nghiến lợi quát, các ngươi đang làm gì vậy? Thấy không biết sao còn hỏi, mà tối rồi đến đây làm gì vậy hỡi người đến sau. Hắn ta nghe đến đây như sét đánh ngang tai, đánh rơi cành hoa xuống đất. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Vừa nãy nàng nói là nàng thích ta có phải là thật không? Đương nhiên là thật rồi ạ. Cú sốc do chính miệng người yêu thừa nhận làm Phương Trường gục ngã. Sao có thể chứ? Các người chẳng qua mới chỉ gặp mặt 2 lần, sao có thể so với tình cảm 7 năm của bọn ta được? Chúc mừng ký chủ tiến độ kế thừa ý chí thừa tướng đã được 40%, tiến độ hiện giờ là 50%. Chúc mừng ký chủ đã khiến con cưng của trời không còn tin vào tình yêu, đạt được 500.000 điểm phản diện. Ôi vãi, trực tiếp lên thẳng 50%, thêm 50 vạn điểm phản diện luôn sao? Nếu đã như vậy thì ta sẽ không khách sáo nữa. Công chúa nàng ơi, ta và Phương Trường, nàng không thích ai nhất? Nàng ta không cần đắn đo suy nghĩ, dứt khoát trả lời, là Phương Trường. Nàng không thích ai nhất? Phương Trường, là ta sao? Suy cho cùng 7 năm nay ta chẳng là gì cả, tình cảm lâu nay chỉ là uổng phí. Chúc mừng ký chủ đã hoàn thành nhiệm vụ kế thừa ý chí thừa tướng đạt được dương báo thần cấp cộng 1. Chúc mừng ký chủ đã ra tay với tình đầu của con cưng trời chọn đạt được 200.000 điểm phản diện. Trước đã kết quá lớn này Phương Trường không còn giữ được bình tĩnh, hắc khí cuồn cuộn tuôn ra trong người hắn, Đức Phật cũng đã chuyển thành màu đen. Tần Phong, ta nhất định phải băm ngươi thành trăm mảnh. Còn bên này công chúa vẫn đang chìm đắm trong mị dược, mau hôn ta đi. Chúc mừng ký chủ đã ép con cưng của trời nhập ma, đạt được một cơ hội quay thưởng. Chỉ thế mà đã nhập ma rồi à, đúng là tên xấu xa. Tần Phong và công chúa môi kề môi, tay cũng đã đặt ngay ngắn lên bộ loa căng tròn. Nhưng lúc này Tần Phong lại đẩy công chúa ra xa, không có điểm phản diện còn muốn chiếm hời của ta ư? Đồ bóc bánh không cần trả tiền này. Công chúa đơ như cây cơ đầu đầy hỏi chấm. Sao ngươi lại? Ta gì mà ta, nam nhân bọn ta cũng quý giá lắm đó, ngươi muốn là được chắc, mơ đi. Thêm nữa, rõ ràng là tự ngươi làm giao dịch với Bạch thùng cơm đó, vừa nãy lại còn lợi dụng sàm sỡ ta nhiều như vậy, ta mới là người bị hại đấy có biết không? Né, cái đồ bị ổi, ngươi cút đi cho ta. Tên Phương Trường đó đi rồi thì tốt, hắc hóa mạnh hơn gấp 10 lần, xem ra mình cũng phải nắm bắt thời gian, nếu không một khi cuộc thi loại trừ tử vong kia bắt đầu, mình chắc chắn sẽ phải chết. Tưởng ai cũng thích ngươi lắm chắc, đồ lẳng lơ. Mẹ nó, nghe mà tao tức á, hai người các ngươi có ý gì vậy? Không làm nữa sao? Tiền, thùng cơm ta, không, là thỏ ta không trả lại được đâu, ta là một chú thỏ hiểu quy tắc. Mua bán không thành vẫn còn nhân nghĩa, cái này có thể giúp ngươi giải độc. Cà rốt có thể giải độc được sao? Chủ tớ các ngươi hãy đợi đấy. Chuyển đến Linh Trì Nguyệt Thần Cung, Tử Diên đang ngồi thần thờ một mình, ngực mình cũng có, chân mình cũng ngon, vậy rốt cuộc là mình thua công chúa đó ở đâu chứ? Tại sao hắn lại hôn nàng ta mà không hôn mình, nửa đêm còn trốn ra ngoài để đi tìm nàng ta nữa? Lộ, ai không biết lộ chứ? Đây này, nhất định bản thần nữ tuyệt đối sẽ không tha thứ cho hắn. Bổng Tần Phong từ xa đi tới, sao ngươi lại ở đây? Qua, thật là mộng nước, nha đầu này thật sự lớn rồi, dậy thì cũng không tồi. Hắn đang nhìn mình, thần nữ chính là thần nữ, không cùng một đẳng cấp với công chúa kia. Tần Phong chợt lấy tay kéo áo lên cho Tử Diên, che kỹ vào, gió lớn sẽ bị cảm lạnh đấy. Thấy hành động của Tần Phong làm cô nàng hóa đá tại chỗ, sao thế, có vấn đề gì sao? Cần ngươi lo chắc, ngược lại là ngươi đấy, muộn như vậy còn chạy đi đâu thế? Ta đi mua đồ ăn đêm cho ngươi, này, cầm lấy. Nhìn chiếc bánh trên tay Tử Diên nữa tin nữa ngờ, có thật không vậy? Sao cái bánh mì kẹp này lại không cho muối? Hệ thống, đổi cho ta một bó hoa hồng tím, chúc mừng ký chủ tiêu 1.000 điểm để đổi một bó hoa hồng tím. Yêu nàng, không cần nhiều muối, tình cảm của ta cũng đã mặn mà lắm rồi. Ngươi, sao tự nhiên, xến xúa quá vậy? Lần đầu tiên hắn ngọt ngào với mình, chẳng lẽ? Đáng ghét, nàng ta sao vậy? Con gái thật khó hiểu. Thỏ ta thấy mối làm ăn này có vẻ ổn áp hơn ấy. Sau khi dỗ ngọt Tử Diên, Tần Phong đã về phòng mở bảng hệ thống lên nghiên cứu. Hiện đã có hơn 1 triệu điểm phản diện rồi, vậy thì đổi một cái cảnh giới đại viên mãn mới được. Chúc mừng ký chủ đã tiêu 1 triệu điểm phản diện đổi thẻ phù hợp đại viên mãn. Chúc mừng ký chủ đã đổi thẻ đại viên mãn thành công. Đại uy Thiên Long đạt đến cảnh giới đại viên mãn. Tiếng động làm Tiểu Bạch tức giấc, nó thấy Thiên Long lượn lờ quanh người Tần Phong thì sợ tái mặt. Thỏ ta vẫn nên ngoan ngoãn đi ngủ thì hơn, ta không thấy gì cả. Tiếp theo chính là dương báu thần cấp. Hệ thống, mở dương báu thần cấp. Chúc mừng ký chủ đã mở dương báu thành công, đạt được thẻ thăng cấp kiếm ý. Tần Phong thắc mắc kiếm ý còn có thể thăng cấp sao? Kiếm ý có chia cấp bậc, mức độ lĩnh ngộ kiếm đạo khác nhau thì sức sát thương cũng khác nhau. Cũng có nghĩa là sức sát thương của kiếm ý cấp 2 mạnh hơn kiếm ý cấp 1. Không sai, có muốn sử dụng luôn không? Chúc mừng ký chủ đã thăng cấp kiếm ý, khí thôn bát hoang, kiếm tảo lục hợp. Chúc mừng ký chủ đã thăng cấp kiếm ý lên cấp 2. Cấp 2 mạnh lắm sao? Cứ thử đi rồi biết. Bỗng có một con ruồi xấu số bay qua, Tần Phong chỉ nghiêm túc nhìn nó một cái, không cần động binh khí đã làm nó nổ tan tành. Hình như kiếm ý này cũng được phết.
vẫn còn một lần quay thưởng nữa dùng luôn một thể vậy. Chúc mừng ký chủ đã quay được thể chất thần cấp, Thương Thiên Bá Thể. Đây là thể chất thần cấp hệ chiến đấu, người có thể chất sẽ vô cùng mạnh mẽ, có danh xưng bất diệt kim thân, càng chiến càng hăng, càng chiến càng mạnh, có được sức chiến đấu kinh thiên động địa, giết thần diệt Phật. Không ngờ mình có thể quay được bất diệt kim thân. Tần Phong đang vui mừng thì đột nhiên bị đưa đến một viễn cảnh khác. Nơi đây là chiến trường, đối mặt với cậu ta là thiên binh vạn mã, khí thế ngút trời. Bất ngờ như vậy làm tay của Tần Phong có chút run sợ. Nhìn vị tướng quân cầm thương lao tới Tần Phong theo cảm tính giơ kiếm lên nở, nhưng bất ngờ cả người và ngựa đều bị bay màu. Đây chính là uy lực của Thương Thiên Bá Thể sao? Khó tin thật. Thương Thiên Bá Thể, xin hãy cho ta mượn sức mạnh. Tần Phong chỉ dùng một chiêu, thiên binh vạn mã chết như dạ, không tên nào chạy thoát. Tần Phong ở Nguyệt Thần Cung, cái tên này bị làm sao vậy? Ngủ thẳng cẳng từ tối qua đến tận bây giờ, dầm muốn nát cái bản mặt vẫn không dậy. Cổng truyền tống của cuộc thi loại trừ tử vong sắp mở ra rồi, không lẽ bị truyền tống vào đó mà vẫn còn ngủ chứ? Tiểu Bạch liền trèo lên vai của Tần Phong, trên mặt còn nở một nụ cười giang xảo, đúng là chủ nào tới đấy. Chủ nhân, các vị tỷ tỷ của Nguyệt Thần Cung vì để nghênh đón cuộc thi loại trừ tử vong, đều mặc quần tất đen đó. Tần Phong nghe xong hai mắt sáng rỡ, ôi trời, quần tất đen có tác dụng thần kỳ thế sao? Mặt đau quá, bạch thùng cơm gương của ta đâu? Nhìn thấy kiếp nạn thứ 82 sắp đến, tên thỏ báo liền che che đậy đậy. Chủ nhân, thỏ ta cho rằng nhất định là ngài tu hành quá độ nên đã ảnh hưởng đến cơ thể rồi, chỉ cần nghỉ ngơi là có thể hồi phục thôi. Chủ nhân, cuộc thi loại trừ tử vong sắp bắt đầu, ngài có muốn chuẩn bị trước không? Thôi vậy cũng được, nguy hiểm quá, suýt dọa chết thỏ ta rồi, với cái bản mặt đó cải làm sao được. Cùng lúc đó, hiện trường phát sóng trực tiếp cuộc thi loại trừ tử vong. Đây là khách mời và MC sẽ dẫn chương trình trong thời gian cuộc thi diễn ra. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng xem bảng xếp hạng cụ thể. Khán giả nhìn thấy thì bàn tán xôn xao, không phải chứ, Tần Phong xếp hạng ngoài 3 vạn ư? Dù 7 năm qua Tần Phong không có chiến tích huy hoàng nào, hơn nữa tu vi tuổi tác khi tham gia cuộc thi loại trừ tử vong đều không chiếm ưu thế, nhưng dù sao cũng là đệ nhất thiên tài của hoang cổ, không đến mức xếp hạng ngoài 3 vạn chứ. Trước những lời chất vấn của mọi người, bọn ta đã mời Võ Đạo Tông sư Mã Ngai Quốc sư phụ đến phân tích cho chúng ta, tại sao Tần Phong xếp hạng ngoài 3 vạn. Chào mọi người, ta là Mã Ngai Quốc, người sáng tạo ra Hỗn Nguyên Kình. Về việc tại sao Tần Phong lại xếp hạng ngoài 3 vạn, điều này là kết luận có được sau khi tất cả chuyên gia võ đạo bọn ta không ngừng phân tích, nói đơn giản, chính là vì tạp mà không tinh. Tạp mà không tinh là sao, ngài có thể nói rõ hơn không? Tất cả mọi người đều biết Tần Phong chỉ cần tùy tiện phô bày một năng lực cũng có thể khiến vô số cường giả điên cuồng vì nó, nhưng nhiều không có nghĩa là mạnh, nếu không thì sao 7 năm qua hắn mới đột phá đến siêu phàm cửu trùng chứ? Cuộc thi loại trừ lần này, chỉ riêng cường giả nhập đạo cảnh thôi đã có hơn nghìn người, linh võ thất, bát trùng lại càng nhiều vô số kể. Nhìn lại Tần Phong, đúng là chẳng bằng ai cả. Hóa ra là vậy, đúng thế, mặc dù Tần Phong là thiên tài, nhưng những người tham gia cuộc thi lần này, làm gì có ai không phải là thiên tài của các gia tộc đâu. Muốn đạt được hạng nhất sao có thể dễ như vậy được? Hơn nữa ta còn nghe nói, kể từ khi hắn đến Nguyệt Thần Cung, ngày nào cũng chơi đùa cùng các thị nữ, bỏ bê tu hành. Chẳng trách 7 năm qua hắn mới đột phá đến siêu phàm cửu trùng, hóa ra là đi chơi nữ nhân rồi à? Ngươi nhỏ tiếng chút. Lỡ như Tần Phong lại là một hắc mã có thể phá vỡ vòng vây thì sao? Vị chuyên gia kịch liệt phản đối ý kiến của cô MC, con đường võ học trước nay đều nằm ở tinh chứ không nằm ở nhiều. Lão phu có thể trở thành Võ Đạo Tông sư, cũng là vì ta tinh thông Hỗn Nguyên Kình và Ngũ Liên Tiên. Ông ta càng nói càng sung, đập tay xuống bàn la hét, loại người không chuyên tâm như Tần Phong, dựa vào đâu để lội ngược dòng chứ? Ngài ấy nói có sách, mách có chứng quả khiến người ta thán phục. Chuyên gia đúng là chuyên gia, lợi hại thật. Thấy ai nấy đều bị dẫn dắt, tin sái cổ vào lời nói của mình, ông ta nở một nụ cười đắc ý. Ở bên này Tần Phong bị nhắc tên mà hắc xì liên tục, đúng lúc cửa truyền tống đã mở. Chủ nhân, thỏ ta đáng yêu như này đừng dẫn thỏ ta cùng tham gia cuộc thi mà. Ai đang mắng ta đó? Phiền chết được. Không phải chứ, truyền tống trận ai thiết kế vậy, sao lại nhanh thế đã bắt luôn ta đến đây? Đây chính là chiến trường sinh tử sao? Chẳng khác gì một bãi tha ma, quả nhiên danh bất hư truyền. Bỗng dưng từ xa có tiếng động lớn, khói bụi mù mịt, xem ra đã có người giao thủ với nhau rồi. Tần Phong liền phi thân tránh xa chỗ đó, hành động này khiến Bạch Thùng Cơm thắc mắc. Ngươi làm gì vậy? Không gia nhập chiến đấu sao? Hiện giờ ngoại trừ hàng chục vạn thí luyện giả ra, còn có một đống yêu thú đang rình mồi, ta gia nhập chiến đấu không chỉ thu hoạch được ít, mà còn bị cuốn vào trong cuộc hỗn chiến. Vậy nên khoảng thời gian đầu tốt nhất là cố gắng hết sức tránh khỏi các cuộc chiến, giữ thực lực, sau đó mới có thể điên cuồng thu hoạch được. Sáng hôm sau tại màn hình rộng, trải qua một ngày một đêm truy đuổi, thiên tài Tần Phong ngày xưa đã tụt từ hạng 3 vạn ban đầu xuống đến 5 vạn rồi. Loại thiên tài quá mức tự phụ như Tần Phong, một khi gặp phải khó khăn thất bại thì sẽ không gượng dậy nổi, tiêu binh ất bại, chính là đạo lý này. Các khán giả trong thấy điểm số cũng sôi nổi bàn tán. Quả thật là vậy, xem ra hẳn là Tần Phong vừa mới vào nơi thí luyện đã bị thất bại, thế nhưng là bị ai đánh bại đây? Không phải là thiếu trang chủ nhất kiếm của danh kiếm sơn trang đấy chứ? Hắn mới chỉ 18 tuổi đã đột phá đến nhập đạo của cảnh tam trùng, còn lĩnh ngộ kiếm ý cấp 3, ngoài ra còn có thiên kiếm chi thể trong truyền thuyết nữa. Nhất kiếm ư? Cũng không phải là không có khả năng, sẽ chiều hôm qua hắn tụt xuống hạng 88 rồi, qua một buổi tối lại leo đến hạng 67, xem ra là đã đánh bại không ít người. Hừ, còn tưởng rằng Tần Phong có thể tạo ra được chút sóng gió cơ chứ, ta thấy hóa ra cũng chỉ như vậy mà thôi. Cùng lúc đó, trong đại điện của Hoàng triều Âm Nguyệt, hoàng thượng nhìn thấy điểm số của đại diện Nguyệt Thần Cung phải lắc đầu ngao ngáng, còn cô công chúa thì trong lòng nở hoa. Tần Phong, ngươi cũng có ngày hôm nay. Cô vợ đáng yêu sắc mặt vô cùng lo lắng, đệ đệ thối này không thi đấu hẳn hoi, lại làm gì không biết. Lúc này, Tần Phong lại nhàn nhã vừa câu cá, vừa hát hò. Chủ nhân, chúng ta chuẩn bị chiến đấu rồi sao? Tính toán thời gian, hẳn là cũng tương đối rồi. Kiếm, từ nhỏ ta đã dạy ngươi như thế nào? Khổng Tử nói, quân tử bất khí, có nghĩa là gì? Nghĩa là quân tử chân chính không cần phải dùng đến vũ khí để giết chết đối phương. Biểu cảm này, thỏ ta cứ có cảm giác có gì không đúng lắm, nhưng lại không nói ra được. Sau một ngày chiến đấu kịch liệt, đám thiên tài đó chắc chắn vô cùng khát nước, chỉ cần đổ mấy cân lợn cái cũng điên cuồng vào trong nguồn nước. He he he, chủ nhân, dùng cả cái bao trà bá như vậy sao? Mà cái mặt bỉ ổi của chủ nhân có thiêu thành than người ta cũng nhận ra bịt làm gì? Ngươi nói hơi bị nhiều rồi đó, có cần giải khát chút không? Hay, không dùng thuốc mạnh, sao có nguyên liệu mạnh được? Sau một lúc chờ đợi thì đã có những con mồi đầu tiên, nhìn chúng kìa chủ nhân, thuốc có công hiệu rồi. Phía sau lại có một nhóm người tìm đến, nhìn thấy có yêu thú bọn chúng cùng nhau xông lên đánh hội đồng hai con vật tội nghiệp. Chiến đấu kịch liệt quá, đúng là kịch liệt thật. Tốt quá rồi, cấp bậc của yêu thú không thấp, chắc chắn xếp hạng lại có thể tăng thêm rồi. Đi tắm rửa thôi, đúng lúc hết nước ta đi lấy một ít. Ba người bọn họ sau một lúc uống nước có chứa mị dược đã phát huy tác dụng. Chuyện gì thế này, sao ta lại cảm thấy không đúng lắm? Ba chàng trai nhìn nhau với ánh mắt thèm thuồng, trong miệng của hắn có vẻ rất ngon, muốn ấn hắn xuống đất vận động mạnh một phen quá, hắn gợi cảm thật, ít hầu hoàn hảo, cơ ngực, cơ nhị đầu cánh tay, cơ bụng, không được, suýt chút nữa trở thành đam mỹ ướt ác rồi. Ảo giác, nhất định là ảo giác. Ở gần đó có hai cô gái cũng đến sông lấy nước. Một chiêu vừa nãy của ngươi đỉnh thật đấy, may nhờ có sư tỷ mới thuận lợi đến vậy. Đừng khách sáo, thực lực của ngươi cũng mạnh lắm. Ba tên chúng mị dược nhìn thấy nữ nhân thì hai mắt sáng rỡ, nước giải ròng ròng. Các ngươi muốn làm gì? Đừng căng thẳng, bọn ta chỉ muốn kết bằng hữu mà thôi. Có chuyện gì cứ để đại gia ta sướng đã rồi nói sau. Hắn ta vừa cởi đồ vừa đuổi theo hai cô gái làm họ sợ hãi, la hét cầu cứu. Ngươi càng phản kháng, ta lại càng hưng phấn đấy. Đồ to gan ngông cuồng, mau thả nữ nhân đó ra. Là Tần Phong ư?
Tên phế vật mau cút ra, đừng hòng xen vào. Chưa đợi hắn nói, Tần Phong lạnh lùng cắt phăng chú gà chuẩn bị gáy của hắn ta xuống đất. Chúc mừng ký chủ đã thành công cắt bỏ vũ khí của đối thủ, đổi lấy Thái Bình đạt được 1000 điểm phản diện. Thấy đồng bọn bị phế làm, mấy tên còn lại tức giận cầm đao lao tới. Chúc mừng ký chủ đã thành công cắt bỏ vũ khí, đổi lấy Thái Bình đạt được 3000 điểm phản diện. Nhân lúc bọn chúng đau đớn vật vã, Tiểu Bạch chôm hết toàn bộ báu vật trên người, thỏ ta phát tài rồi, he he. Nể tình ông trời có đức hiếu sinh, ta cho các người một bài học nhỏ, mong rằng các người tự nhìn lại bản thân. Chàng ta ngầu quá đi, đa tạ, nếu như không phải có thiếu hiệp kịp thời xuất hiện, sợ là bản thân ta đã phạm phải tội lớn rồi. Cút đi, dạ, sau này có duyên gặp lại. Trong lúc này tại đại điện Hoàng Triều Âm Nguyệt, ái chà, tên nhóc này cũng có ý tưởng phết đấy nhỉ. Các người đừng nhìn ta không quen hắn. Thật không thể ngờ được Tần Phong lại sử dụng cách này để đánh bại kẻ địch. Dù bản thân vô liêm sĩ nhưng có thể suy nghĩ đến mặt mũi của Nguyệt Thần cung ta không hả? Cùng lúc đó, vẫn trên một dòng sông, kế sách của Tần Phong liên tiếp có thu hoạch lớn. Đến đây chỉ có 3 chuyện, đập trứng, vẫn là đập trứng. Thỏ ta đến đây vẫn chỉ có 3 chuyện, kiếm tiền, vẫn là kiếm tiền. Hai đứa xúc sinh các ngươi. Nếu như tất cả nguồn nước đã bị hắn động tay động chân, vậy một ngày rưỡi tiếp theo chúng ta phải uống gì đây? Bán nước đây, ai trả cao hơn thì được một túi mát lạnh. Giá quy định 1000 linh thạch cực phẩm, mau qua xem. Mé, chưa từng thấy tên nào vô liêm sĩ như vậy. Các vị cùng ta đánh chết tên này đi. Bọn chúng liền nén đau đứng dậy, sát khí đằng đằng. Vãi trưởng, người đẹp trai như ta quả nhiên dễ bị người khác ghen ghét. Hãy nhìn xem đây là gì nào. Mấy anh trai các người cứ tận hưởng đi nhé, sau này chúng ta có duyên gặp lại. Chap 70 đến đây là hết. Nếu các bạn thấy hay hãy like, đăng ký kênh và ấn chuông để đón xem tiếp nhé. Chân thành cảm ơn các bạn. Chào các bạn, mình là Gấu Béo đây. Hôm nay chúng ta sẽ đến với chap tiếp theo của bộ truyện. Nhân vật phản diện này có chút lương tâm nhưng không nhiều. Ở chap trước, Tần Phong trong lúc tẩu thoát đã tặng cho mấy anh trai ít mị dược. Không hay rồi, tránh xa chỗ này ra. Ôi trời, tên đó là ai? Sao lại dũng cảm xông vào khói độc như vậy? Phương Trường chưa hiểu mô tê gì nhưng cũng cảm thấy có chút lạ. Hình như hắn ta là sứ thần do Hoàng Triều Đại Hạ phái đến đấy. Sứ thần ư? Sao lại có dáng vẻ ngáo ngơ như vậy? Cứ như đã nhập ma. Nghe nói Tần Phong đã vấy bẩn người trong lòng của hắn ta, nên mới khiến hắn nhập ma chỉ trong vòng một đêm. Nói như vậy thì hắn ta và Tần Phong chính là kẻ thù ngươi chết ta sống sao? Lập tức tính kế mượn đao giết người. Tần Phong, ngươi đừng chạy. Phương Trường nghe thấy liền nhìn theo. Cái gì? Đó là Tần Phong ư? Ác giả ác báo, ta đúng là lợi hại. Tần Phong, bản lĩnh thì đừng chạy. Tiểu tử này lúc nào cũng xuất hiện rất đúng lúc. Lúc bắt gian nương tử cũng vậy, mà đến tặng điểm kinh nghiệm cũng thế. Tần Phong bật tốc hành cho hắn hít khói. Phương Trường, có bản lĩnh thì ngươi đuổi theo đi. Thế thì chơi cùng ngươi một lúc vậy. Đuổi thì đuổi, ta sợ ngươi chắc. Chỉ một lúc vận nội công mị dược đã nhanh chóng đi khắp cơ thể của hắn. Mình bị sao vậy? Là loại thuốc đó. Chẳng lẽ hôm trước Tần Phong đã chuốc thuốc công chúa sao? Hóa ra công chúa không hề phản bội lại mình. Biết được sự thật, Phương Trường ngồi xuống tọa thiền, tĩnh tâm lĩnh ngộ Phật pháp ở giữa ranh giới thiện và ác. Sắc bất dị không, không bất dị sắc, sắc tức thị không, không tức thị sắc, chư pháp không tướng, bất sanh bất diệt. Tại Hoàng cung Hoàng Triều Âm Nguyệt Hoàng thượng trông thấy cảnh này đã đứng ngồi không yên, nhất niệm thành Phật, nhất niệm thành ma. Nếu như nhập ma thì cũng thôi đi, nhưng hiện giờ hắn ta lại đang lĩnh ngộ chân lý của Phật và ma. Một khi để hắn ta lĩnh ngộ thành công, hậu quả sẽ không thể tưởng tượng được. Người này tuyệt đối không thể giữ lại. Nhìn thấy biểu hiện của Hoàng thượng, công chúa biết có chuyện chẳng lành, liền dùng truyền âm cho vị trưởng lão kế bên. Không hay rồi, trưởng lão, sợ là Phương Trường sẽ gặp nguy hiểm. Công chúa yên tâm, ta đã phái người âm thầm bảo vệ an nguy của Phương Trường đại nhân. Lời này có thật không? Chuyện liên quan đến tính mạng, không dám lấy ra làm trò đùa. Vậy thì đa tạ. Nếu như ông ta dám hại Phương Trường, thì mình sẽ bóp vỡ tấm lệnh bài này để triệu hoán phụ hoàng và hoàng gia đến. Trở lại chỗ Tần Phong, mới thế thôi đã xìu rồi à? Lý nào lại yếu như vậy? Chúc mừng ký chủ đã kích hoạt nhiệm vụ hệ thống, phá hoại thiên tuyển chi tử lĩnh ngộ đại đạo, phần thưởng một tấm thẻ thăng cấp kiếm ý. Ấy chà chà, có phần thưởng à? Vậy thì đừng trách ta chơi ngươi nhé. He he, lão đệ, lại gặp nhau rồi. Tần Phong, hắn lại muốn làm gì nữa đây? Công chúa đang vô cùng lo lắng, Phương Trường đang bước vào giai đoạn ngộ đạo quan trọng, nếu như bị Tần Phong quấy nhiễu chắc chắn sẽ tẩu hỏa nhập ma, cơ thể bị trọng thương. Trưởng lão, ông thả ta ra, ta muốn đi cứu Phương Trường. Công chúa, không thể hành động lỗ mãng được, thế nhưng Phương Trường y sẽ nguy mất. Phương Trường đại nhân có xá lợi của Đức Phật bảo vệ, dù Tần Phong có 3 đầu 6 tay, cũng không thể công phá lớp phòng ngự được đâu. Xá lợi của Đức Phật là bảo vật được ngưng tụ ra sau khi Phật Đà viên tịch, vạn tà bất xâm, vạn địch bất nhập. Đúng như vị trưởng lão kia nói, Phương Trường đã dùng xá lợi để tạo kết giới bảo vệ. Hệ thống ngươi có gạt ta không? Thứ này vậy mà vạn tà bất xâm, vạn địch bất nhập ư? Không sai, vậy mà ngươi còn bảo ta đến phá hoại cơ duyên của hắn. Bảo kiếm sắc do mài mà thành, hoa mai thơm chịu lạnh tỏa hương, không trải qua mưa gió, sao thấy được cầu vòng. Địch, hình như đây là lời của ta thì phải. Ký chủ cố lên, nếu như không thể dùng sức mạnh được, thì phải dùng trí thôi. Tần Phong mở không gian lưu trữ chuẩn bị lấy ra vật gì đó. Cả hoàng thượng, công chúa và Nguyệt Thần cung chủ đều rất hiếu kỳ. Thiếu phụ ít khiết, đây là loại bí tịch võ công gì? Mình có một sự cảm chẳng lành. Tần Phong bắt đầu kể câu chuyện ướt át cho Phương Trường thưởng thức. Những đêm tối điên cuồng đó, lần đầu tiên nàng biết được trong cơ thể của mình lại ẩn chứa niềm vui sướng khiến người ta mê đắm đến thế. Giống như ở trong sa mạc khô cằn đã lâu tìm được nguồn nước quý giá, như thể gió xuân ấm áp mang đi cái lạnh mùa đông. Tất cả những gì đang phục hồi đều báo trước cho sự sống và những điều tốt đẹp. Tên tiểu nhân này, tâm trí Phương Trường bắt đầu dao động. Hoàng thượng nghi hoặc quay qua hỏi Nguyệt Thần cung chủ, đây đều là do người dạy sao? Không phải ta. Nghe hoàng thượng hỏi mà nàng ta muốn độ thổ ngay lập tức. Ta không có, đừng nói bừa. Cái thằng nhóc chết tiệt đó làm bôi cho chết chấu vào mặt ta. Hình tượng vinh quang ta gầy dựng bao nhiêu năm qua, cứ thế bị hủy sạch trong tay tên nhóc này rồi. Ta còn tưởng ngươi chính nhân quân tử thế nào, hóa ra cũng chỉ là một kẻ háo sắc. Tiếp tục nào, hôm đó, ta đang cúi đầu làm việc, bỗng một bàn tay mảnh khảnh ngọc ngà vươn ra trước mắt, cùng với đó là một mùi hương thoang thoảng, giọng nói nhẹ nhàng vang lên bên tai. Cảm xúc mềm mại, mịn màng khiến hắn cảm thấy trái tim ngứa ngáy, trong lòng như có một ngọn lửa hừng hực bốc lên. Gương mặt Phương Trường đã không nhịn được nữa mà ửng đỏ, nhưng y vẫn cố gắng chịu đựng. Bên này công chúa nhìn trưởng lão với vẻ mặt đầy lo lắng. Trưởng lão, mau nghĩ cách đi, nếu cứ tiếp tục như vậy Phương Trường sẽ tẩu hỏa nhập ma mất. Trong lúc Tần Phong đang say sưa đọc thì có một mũi tên lao thẳng về phía cậu ta. Là tên nào dám to gan đánh lén tiểu gia ta? Sức công phá của mũi tên không phải dạng vừa, Tần Phong dịch chuyển trong tức khắc để né tên. Vãi trưởng, mạnh khủng khiếp, hàng loạt cây cổ thụ đều bị san phẳng trên đường đi. Gặp quỷ rồi, không ngờ lại để hắn né được. Hắn ta tiếp tục dương cung, lần này có tận 3 mũi một lúc. Mẹ ơi, còn bắn nữa ư? Bắn đến nghiện luôn rồi. Ôi rồi ôi, thỏ ta không muốn bị bắn đâu, tha cho ta đi, ta còn nhỏ dại lắm. Là Bạch Nhật, thí sinh trọng điểm trong cuộc thi loại trừ tử vong này, ngoại trừ những nổi tiếng có thiên phú mạnh mẽ từ thời niên thiếu gia, tu vi đã đạt đến nhập đạo cảnh thất trùng. Hiện giờ điểm tích lũy đang xếp ở hạng 153. Nếu như không ngoài dự đoán, Bạch Dịch thắng là điều chắc như đinh đóng cột rồi. Cái đồ chết tiệt nhà ngươi, ta cướp nương tử của ngươi hay là làm cha dượng của ngươi rồi hả? Cứ đuổi theo ta bắn làm gì? Hỗ không gầm ngươi lại tưởng ta là Hello Kitty. Trảm Thiên, Bạc Kiếm Thuật. Tên Bạch Dịch bất ngờ vô cùng khi thấy mũi tên của hắn dễ dàng bị phá giải. Như vậy chưa là gì, còn thiếu một bước cuối cùng. Chúc mừng ký chủ đã loại bỏ vũ khí, đổi lấy Thái Bình đạt được 1000 điểm phản diện.
Mình đúng là người có công đức vô lượng mà, diệt trừ tai họa cho biết bao em gái nhà lành. Hiện tại Tần Phong vẫn đang say sưa kể chuyện cho Phương Trường tận hưởng, trong khi đó điểm phản diện cứ ào ào chảy về túi. Ngon lành, tiếp tục làm việc thôi nào. Thời gian thường trôi nhanh hơn trong lúc không chú ý, chỉ chớp mắt, ta và nàng ấy đã nói chuyện với nhau đến 2 giờ sáng. Vốn dĩ nên chia xa từ đây, trong đêm ái muội này ai cũng không chịu nói một câu tạm biệt. Nhìn đôi môi đỏ tươi của nàng ấy mở ra rồi khép lại, trong đầu bỗng xuất hiện một vài hình ảnh. Ta không khỏi nuốt nước bọt, quyết định chủ động tấn công. Bởi vì nội dung tiếp theo không qua kiểm duyệt, thỏ ta đặc biệt cắt sang cảnh hỏi chuyện Mã Ngai Quốc chuyên gia. Mã sư phụ, trước đó ngài nói, Tần Phong tạp mà không tinh, không có biểu hiện xuất sắc ở trong cuộc thi loại trừ này. Nhưng hiện giờ Tần Phong chỉ với tu vi siêu phàm cửu trùng, một kiếm đánh bại nhập đạo nhất tập trùng, ngài cảm thấy thế nào? Màn hình đã được làm mờ, âm thanh cũng bị lược bỏ. Từ một kiếm vừa nãy có thể nhìn ra, kiếm ý của Tần Phong đã đột phá cấp 2, chỉ là dù hắn đột phá đến kiếm ý cấp 2 cũng không thể đánh bại Bạch Nhật được. Cô MC có hơi ngạc nhiên, ý ngài là trong một chiêu kiếm đó của Tần Phong còn ẩn chứa cả lực lượng khác nữa sao? Liệu có phải là thể chất đặc biệt gì không? Điều đó không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Mọi người đều biết, Tần Phong là người có thượng cổ trùng đồng, sao có thể còn thể chất đặc biệt khác được chứ? Ta thấy 8 phần là hắn đã dùng đan dược gì đó giúp tăng cường thực lực trong thời gian ngắn. Ồ, hóa ra là vậy. Kiếm ý của Tần Phong đột phá đến cấp 2, cũng chứng minh 7 năm qua hắn tập trung tinh lực vào kiếm đạo, chí tôn cốt và thượng cổ trùng đồng chắc chắn sẽ không quá mạnh. Từ một kiếm đánh bại Bạch Nhật xếp hạng 153 của hắn có thể thấy, cực hạn của hắn cũng chỉ ở tầm khoảng hạng 100 mà thôi. Dù ta cảm thấy Tần Phong vẫn còn có thể cao hơn, nhưng nếu như chuyên gia đã nói vậy thì chắc chắn không sai. Không hổ là Mã chuyên gia, phân tích rất có đạo lý. Quay trở lại chỗ Tần Phong, sau 10 phút ác chiến, nội dung không qua kiểm duyệt đã được con cưng của trời hấp thu, hiện giờ sẽ tiến hành phát sóng trực tiếp cho các ngài. Xem ra là chưa đủ đô, tìm thêm mấy trang kích thích nữa cho hắn. Bên ngoài Phương Trường vẫn giữ sắc mặt bình thản nhưng đạo tâm đã bắt đầu nứt vỡ. Đây rồi, đây rồi. Chân khí của Phương Trường đã xảy ra hỗn loạn, không thể kiểm soát. Gì thế? Vừa mới tìm được đoạn kích thích ngươi đã toang rồi à? Khả năng tiếp thu của ngươi thế này là không được. Chúc mừng ký chủ đã hoàn thành nhiệm vụ, đạt được một tấm thẻ thăng cấp. Chúc mừng ký chủ đã làm con cưng của trời trọng thương, đạt được 500.000 điểm phản diện. Hả? Có thế thôi sao? Thật là thất vọng. Con tưởng rằng có thể đạt được một cơ hội quay thưởng nữa cơ. Tần Phong liền cướp đoạt tất cả của đứa con cưng này, thôi thì dùng ngươi để bồi thường vậy. Chúc mừng ký chủ đã cướp đoạt được cơ duyên của con cưng trời chọn, đạt được một cơ hội quay thưởng. Hay hay, phải như vậy chứ, giờ mới đúng này. Trả xá lợi của Phật lại cho ta. Phương Trường bất lực bò trên mặt đất, đáp lại sự đáng thương của hắn ta. Tần Phong tặng thêm một đá. Muốn lấy lại à? Nằm mơ đi, cả đời này cũng không thể trả. Chắc ngươi 3 đời làm chuyện ác mới gặp phải ta đấy. Chủ nhân, chúng ta sao phải chạy làm gì? Ngươi có biết cái gì gọi là bọ ngựa bắt ve sầu, chim sẻ đứng sau không? Ý ngài là chúng ta bị người khác nhắm vào rồi sao? Bạch Thùng Cơm, cái miệng này của ngươi khai quang rồi à? Đứng lại, ta muốn ngươi giúp ta mài kiếm. Ngươi là ai nữa? Dựa vào đâu mà phải nghe ngươi chứ? Hệ thống không nhắc nhở, xem ra hắn ta không phải là con cưng của trời. Ta tên Nhất Kiếm của danh kiếm Sơn Trang, xin được lĩnh giáo. Tên này mạnh quá, tu vi nhập đạo nhất trùng, kiếm ý cấp 3, còn có thể chất thiên kiếm, đây tuyệt đối là đối thủ mạnh nhất mình từng gặp từ khi ra đời đến nay. Trước đường kiếm mạnh mẽ của tên Nhất Kiếm, Tần Phong phải dùng đến mị ảnh tiêu giao dịch chuyển ra phía sau. Thân pháp quỷ dị quá, thế nhưng chiêu này thì có chạy đằng trời. Phá phong, xem ra là hắn ta đã quyết tâm muốn phân cao thấp với mình. Mặc dù cũng có thể đánh lại được, nhưng không phải là con cưng của trời thì sẽ rất lỗ. Trảm Thiên, Bạc kiếm thuật, Tần Phong đã đối đầu trực diện với sát chiêu của Nhất Kiếm, ngang tài ngang sức. Khán giả đứng trước màn hình bắt đầu đứng ngồi không yên. Sao có thể chứ? Nhất Kiếm là người xếp hạng 53 đấy, vượt xa Tần Phong. Hạng 153 và hạng 53 mà có thể đánh ngang tay, chuyện này không phải là có thao tác ngầm gì đấy chứ? Mã chuyên gia, ngài thấy lý do tại sao Tần Phong có thể đánh ngang tay với hạng 53? Ông ta không thể tự nhận là mình phán sai, liền đẩy dư luận ra xa. Tần Phong là thần tử của Hoàng Triều Âm Nguyệt, chư vị, ta chỉ nói đến đây thôi, những điều khác, thứ cho lão phu không thể tiết lộ. Khán giả vì tin tưởng ông ta cũng hùa theo, quả nhiên là có thao tác ngầm. Ta nói mà, một tên quần áo lộ là ăn chơi chắc táng, sao có thể leo từ hạng 3 vạn lên đến tầm hạng 100 người mạnh nhất được? Vẫn là chuyên gia đáng tin hơn, chắc chắn là sự thật. Thấy ông này quá vô sĩ làm cô MC cũng thấy khó chịu, chuyên gia, ông không thấy áy này sao? Bên này Nhất Kiếm vẫn còn đang ngạc nhiên vì nhập đạo cảnh nhưng hắn lại không thể trên cơ Tần Phong. Trong lúc không chú ý đã để Bạch Thùng Cơm tiếp cận, ánh mắt nhóc ta hừng hực sát khí. Nhanh, chuẩn, độc, thỏ đi săn là ta. Chiêu thức này quả nhiên lợi hại, độ cute 100 nhưng sát thương chỉ có 1. Dính phải đòn bất ngờ cứ tưởng mạnh lắm làm Nhất Kiếm phải lui về sau phòng thủ. Chủ nhân, thỏ ta có đỉnh không? Làm tốt lắm, bỉ ổi y hệt ta, he he he. Đương nhiên rồi, cũng không xem ta là thỏ của ai. Cho mèo vặt vãnh, chết tiệt, tầm nhìn bị mờ đi rồi. Các ngươi thành công chọc tức ta rồi đấy. Phá phong, Thâm Hải, Đầu Lâm, hàng loạt kiếm khí của Nhất Kiếm tung ra khiến mặt đất bị cày nát. Với số lượng đó tránh né là điều không đơn giản, phải dùng tới nó rồi. Thượng cổ trùng đồng, úi rồi mẹ ơi, tính tình tên đó nóng nảy thật đấy. Không phải là thỏ ta lại sắp kèo nữa chứ? Nhờ có trùng đồng, Tần Phong và thỏ báo thoát chết trong gan tấc. Lúc này ở Hoàng Triều Âm Nguyệt, Tần Phong sợ là sắp thua rồi. Kiếm thuật của hắn quả thật rất giỏi, nhưng một khi gặp phải địch mạnh không thể một kiếm chém chết thì sẽ ngày càng yếu thế hơn. Đứa bé này đối phó với tu sĩ nhập đạo cảnh, quả thật là vẫn có chút miễn cưỡng. Vẻ mặt cung chủ bắt đầu lo lắng, thực lực của Tần Phong cô ta là người nắm rõ hơn bất kỳ ai. Ngươi muốn sử dụng chí tôn cốt và trùng đồng ư? Ngươi vẫn chưa xứng đâu. Tần Phong mở không gian tùy thân lấy ra một món bảo vật lợi hại nhất của cậu ta. Lợn cái cũng điên cuồng, chiêu này thích hợp với thể chất của mấy bé cưng hoa hạ hơn. Âu chỉ cũng nên có giới hạn thôi, ta cũng đâu phải là người tốt lành, cần gì có giới hạn chứ? Lạc Diệp phân phi, đi. Trong lúc Nhất Kiếm bận dẹp đám mị dược, Tần Phong đã có thêm chút thời gian. Chính là lúc này, hệ thống, ta muốn sử dụng thẻ thăng cấp kiếm ý. Chúc mừng ký chủ đã sử dụng thẻ thăng cấp kiếm ý. Chúc mừng ký chủ đã thăng cấp kiếm ý lên cấp 3. Đối mặt với gió bão đi, Trảm Thiên, ngu xuẩn, không ngờ lại liên tục sử dụng cùng một chiêu thức với một kiếm khách. Bạc kiếm thuật, Nhất Kiếm nhìn thấy lực lượng từ chiêu thức cảm thấy có điều bất thường. Chuyện gì thế này? Không đúng, đây không phải là Trảm Thiên bạc kiếm thuật trước đó, chính là ngươi khinh địch. Hai đòn đánh chạm vào nhau làm đất đá xung quanh vỡ nát, cùng phong gào gú xé toạc bầu trời. Sau khi khói bụi qua đi, Tần Phong và Nhất Kiếm vẫn đứng vững nhưng không ai cử động. Khán giả bên ngoài chăm chú quan sát, cả hội trường im lặng không một tiếng động. Lúc này Tần Phong là người thổ huyết trước, cô công chúa thấy vậy mừng rỡ ra mặt, Tần Phong đã thua rồi. Phương Trường, ngươi nhìn thấy chưa, Tần Phong bị đánh bại rồi. Nhắc đến Phương Trường thì hắn cũng vừa đánh vần xong với tên Bạch Nhật, được đi lên đỉnh cao cuộc đời rồi mà vẫn cay cú. Tên khốn Tần Phong, hủy đi sự trong sạch của ta và ngươi không đội trời chung. Chỉ nhọ cho tên Bạch Nhật, bị Tần Phong đánh bại mất hết danh tiếng, bây giờ còn bị Phương Trường cướp mất đời trai, kiếp này coi như bỏ. Nhưng một lúc sau Nhất Kiếm mới là người bị trọng thương, hắn ta không chỉ thổ huyết mà còn bất lực khuỵu xuống. Ai nấy đều không tin vào mắt mình, cô công chúa tròn mắt kinh ngạc, hoàng thượng thì cười đắc ý, tên nhóc này giỏi thật đấy. Chẳng qua chỉ là thao tác cơ bản của hắn mà thôi, người của ta đó. Mà trở về nhất định phải xử lý Tần Phong mới được, đã đột phá kiếm ý cấp 3 rồi, mà lại dám che giấu mình à? Lão nương một tay nuôi ngươi lớn, thế mà ngươi lại còn đề phòng ta. Đấu kiếm khí nhưng lại chỉ bị thương nhẹ, vết thương còn có thể tự động phục hồi, đứa bé này không đơn giản.
Nhất kiếm không thể nuốt trôi cục tức liền lòng còn ngồi dậy, mặc vết thương chảy rất nhiều máu. Hắn ta bật chiêu cuối, khí tức mạnh mẽ xông thẳng lên trời, ta vẫn chưa thu đâu. Địch, vẫn chưa xong nữa hả? Ta còn nhiều đồ chơi lắm, để xem ngươi chống lại kiểu gì. Thương thiên bá thể, hóa ra là vậy. Chap 77 đến đây là hết, nếu các bạn thấy hay hãy like, đăng ký kênh và ấn chuông để đón xem tiếp nhé. Chân thành cảm ơn các bạn. Chào các bạn, mình là Gấu Béo đây, hôm nay chúng ta sẽ đến với chap tiếp theo của bộ truyện, nhân vật phản diện này có chút lương tâm nhưng không nhiều. Hiện tại Tần Phong đã ép Nhất kiếm phải dùng đến tuyệt chiêu mạnh nhất của hắn đối đầu với Thương thiên bá thể của cậu ta. Vụ va chạm làm rung chuyển cả một vùng, khói bụi nghi ngút. Một lúc sau Nhất kiếm quỳ trên mặt đất ho khụ khụ, trông vô cùng tàn tạ. Thương thiên bá thể dường như còn mạnh hơn nhiều so với mình tưởng tượng, trừ lúc chiến đấu không cảm thấy mệt mỏi ra, thời gian chiến đấu càng dài, cơ thể lại càng mạnh mẽ. Trong thế này là không cần thỏ ta ra tay nữa rồi. Cuối cùng cũng có thể yên ổn làm miếng cà rốt của thỏ ta. Chủ nhân, chim sẻ đến rồi. Chim sẻ gì cơ? Bọ ngựa bắt ve sầu, chim sẻ ở đằng sau, đây chẳng phải là người dạy ta sao? Giờ tình hình đã khác, bản thánh thủ chỉ cần chim. Tần huynh, chúng ta sau này có duyên gặp lại. Nhất kiếm định đánh bài chuồn nhưng Tần Phong đâu phải người có lợi ích mà bỏ qua. Ngươi tưởng rằng mình là ai, muốn tìm ta chiến đấu thì đến, muốn đi thì có thể đi sao? Tốc độ của Tần Phong hiện giờ làm Nhất kiếm vô cùng kinh ngạc, giao thủ cả nửa ngày mà cậu ta vẫn sung sức. Lại thêm một chú chim bay về trời cùng với sự đau đớn quằn quại của khổ chủ. Tiếp theo, đến lượt các ngươi rồi. Nhìn thấy sát khí của Tần Phong và tên thỏ làm hai thanh niên sững tóc gáy, sợ xanh mặt vắt chân lên cổ bỏ chạy, hắn là ma quỷ, mẹ ơi cứu con. Tần Phong nhếch mép cười giang ác, sau đó thi triển cửu kiếm tề xuất. Tổng cộng hơn 100 người, cứ tính mỗi người là 1000 điểm phản diện, thu hoạch toàn bộ thì sẽ có 10 vạn điểm phản diện rồi. Chúc mừng ký chủ đã loại bỏ vũ khí, bảo vệ thái bình, đạt được 1000 điểm phản diện. Chúc mừng ký chủ đã cắt đường con cháu của 104 người, tổng cộng đạt được 104.000 điểm phản diện. Hay, cảm tạ các vị huynh đài, sau này có duyên gặp lại. Hơn 10 vạn điểm phản diện đến tay, tổng cộng đã tích được 726.000 rồi, còn có một cơ hội quay thưởng nữa, tuyệt vời. Chúc mừng ký chủ đã trả đạp thể xác lẫn tâm hồn con cưng của trời, đạt được 300.000 điểm phản diện. Chúc mừng ký chủ đã để lại bóng ma tâm lý mãi mãi cho con cưng của trời, đạt được một cơ hội quay thưởng. Tần Phong đang chưa hiểu trả đạp trong thông báo của hệ thống là sao, thì bất ngờ nhìn thấy phương trường phía trên, Bạch Nhật ở dưới. Cậu ta thấy vô cùng khó hiểu, đến cả Bạch Thùng Cơm cũng vậy. Chủ nhân, người đã cắt đường con cháu của người ta rồi, sao hắn còn ở trên được chứ? Đúng là lạ thật. Ngươi xem, ta công đức vô lượng, vì để bọn họ chuyên tâm tu hành, tốn hết công sức, thậm chí không ngại mang danh xấu cướp trứng của bọn họ. Chủ nhân, trời sắp tối rồi, vãi trưởng, buộc phải tìm thấy nơi nghỉ chân trước khi trời tối, nếu không thì đám con cháu này chắc chắn sẽ tìm ta báo thù. Chẳng phải người nói mình công đức vô lượng sao? Người ta tìm đến cảm ơn thôi, mà này thỏ ngươi có ấp trứng không nhỉ? Chủ nhân người có ý gì? Một lúc sau, chủ nhân, nơi này an toàn không? An toàn. Đây là nơi dành riêng cho những người tham gia cuộc thi nghỉ ngơi, sau khi vào trong động sẽ không bị phát trực tiếp nữa, cũng cấm đánh nhau ở trong động. Nếu đã thế, vậy thỏ ta yên tâm ngủ rồi. Đã đến lúc cường hóa nâng cao thực lực. Điểm phản diện 1026000, số lần quay thưởng còn lại 2, nhấn để quay thưởng. Chúc mừng ký chủ đã đạt được kiếm pháp thần cấp, Đại Hà kiếm quyết. Hệ thống liền demo cho Tần Phong thấy được lợi hại của nó, cậu ta được đưa đến một thủy vực, vô số dao long mang theo kiếm tấn công tới ảo ảo như thác đổ. Chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi mà uy áp chiêu kiếm tạo ra khiến Tần Phong toát mồ hôi. Hay cho một Đại Hà kiếm quyết, có tiêu 1000, có tiêu 1 triệu điểm phản diện đổi thẻ phù hợp 100% không? Có. Giờ ngoài Trảm Thiên Bạt kiếm thuật ra, mình không biết chiêu kiếm nào khác cả, nên đã tạo thành cục diện. Nếu như mình không thể một kiếm chém chết đối phương thì sẽ không còn chiêu nào để dùng nữa. Đại Hà kiếm quyết xuất hiện quá đúng lúc. Thêm 300.000 mà phương trường cống hiến thì vừa đủ. Chúc mừng ký chủ đã tiêu 1 triệu điểm phản diện, thành công đổi lấy thẻ phù hợp 100% đại viên mãn. Chúc mừng ký chủ đã sử dụng thành công thẻ phù hợp 100% đại viên mãn, thăng cấp Đại Hà kiếm quyết lên cảnh giới đại viên mãn. Tần Phong trong thời gian ngắn đã vận dụng kiếm quyết rất điêu luyện, điều khiển dòng chảy của những thanh kiếm vô cùng mượt mà. Vậy thì thưởng bản thân quay thêm một lần nữa, nhấn để quay thưởng. Chúc mừng ký chủ đã quay được ấn ký thần cấp, ý chí bất khuất. Người có ấn ký này sẽ miễn dịch với tất cả đòn tấn công tinh thần trong trời đất. Đúng là đồ tốt, dù sao trong hệ thống tu luyện ở hoang cổ, tấn công tinh thần cũng chính là tấn công linh hồn, là đòn tấn công lưu manh nhất, không nhìn thấy, không sờ được, chỉ cần không cẩn thận chút thôi là trúng chiêu. Ví dụ như huyễn thuật thường gặp, thuộc về tấn công tinh thần. Hiện giờ có ý chí bất khuất này rồi, thì sẽ không cần phải lo lắng về độ tấn công lưu manh đó nữa. Tiếp theo chính là xá lợi của Phật, Đại Uy Thiên Long là công pháp Phật môn, không biết sau khi dung hợp với xá lợi của Phật sẽ có hiệu quả gì. Tần Phong liền bắt đầu quá trình dung hợp, vừa vào cơ thể khí tức mạnh mẽ của nó làm cậu ta kêu la đau đớn. Bạch Thùng Cơm nghe tiếng động hớt hải chạy vào, chủ nhân, người làm sao vậy? Chuyện gì thế này? Chân khí trong cơ thể người như thể đang bùng nổ. Người không sao chứ? Người sẽ không nhập ma như cái tên phương trường đó đâu đúng không? Bạch Thùng Cơm liền lấy chiếc chiếu của nó ra đặt cạnh Tần Phong, mong rằng cái này có thể khiến người dễ chịu hơn một chút. Lúc này bên ngoài sơn động, thật sự muốn đối phó với Tần Phong sao? Cái tên đó không có điểm dừng đâu đấy. Điểm tích lũy của Tần Phong giờ đang xếp hạng 51, tu vi lại thấp, không có ai dễ đối phó hơn hắn nữa. Lỡ như trên người hắn vẫn còn lợn cái cũng điên cuồng thì phải làm sao? Không cần phải lo lắng, tình tỷ muội trường tồn, cúc hoa bất bại, chúng ta sẽ không rời. Ngươi nói cái éo gì vậy? Mau cút đi cho ta. Chủ nhân, ngươi thấy đỡ hơn chút nào chưa? Thỏ ngồi co ro một góc, hai mắt không rời Tần Phong, lòng đầy lo lắng. Quá trình dung hợp đã có tiến triển, vạn vật thế gian, quả nhiên đều tương sinh tương khắc. 30 ngày tạo hóa quyết cũng tương đối rồi, có thể đột phá lên vỏ cảnh. Hình như không sao rồi thì phải, thỏ báo liền thổi phào một hơi nhẹ nhõm. Bên ngoài cửa động có tiếng bước chân, thôi chết rồi có người đến. Nhìn thấy Tần Phong vẫn đang tu luyện, chỉ có thể dựa vào thỏ ta thôi. Chủ nhân của thỏ ta đang bàn một mối làm ăn lớn ở trong này, thỏ ta khuyên các ngươi một câu mau rời đi. Bàn việc làm ăn ư? Thật hay giả thế? Hiện giờ Tần Phong tiếng xấu đồn xa, trong một ngày khiến vô số huynh đệ trở thành tỷ muội, nếu như thật sự quấy rầy hắn bàn chuyện làm ăn, chỉ nghĩ thôi là biết sẽ có kết cục thế nào rồi, hay là lần sau lại đến. Con thỏ của Tần Phong mà cũng có thể tin được sao? Ta thấy 8 phần là hắn đang chữa thương. Bạch Tùng Cơm trong chớp mắt dịch chuyển đến đá hắn một cái, cú đá khá đau làm hắn ôm bụng gục xuống đất. Là sức mạnh không gian, con thỏ này có sức mạnh không gian. Thỏ ta nói xong rồi, ai tán thành, ai phản đối. Nếu như Tần Phong thật sự bàn chuyện làm ăn ở trong đó, không thể nào không có chút động tĩnh gì được. Ta thấy con thỏ này 8 phần là đang cố tình giả vờ giả vịt. Đúng là chán thật, giữa người và thỏ sao lại không thể có chút tín nhiệm nhau chứ? Đám người lớn này thật không dễ lừa, xem ra chỉ có thể liều mạng mà thôi. Tên thứ hai, còn ai nữa bơi hết vào đây? Tại sao con thỏ này lại mặt dày giống Tần Phong vậy? Tự tin lên một chút, chỉ là con thỏ thôi đừng có xoắn. Nó làm gì có sức mạnh không gian chứ, chẳng qua chỉ là phép che mắt, lừa người. Chính là lúc này, để ta xem thỏ ngươi còn nhảy múa được không? Bạch Thùng Cơm chúng phải một đấm cực mạnh của tên chọc, không chỉ bên má bị thương mà còn thổ huyết ngã xuống đất. Tiếp theo chính là Tần Phong, chỉ cần có thỏ ta ở đây, các ngươi đừng hòng vào trong động. Ở bên ngoài, Nguyệt Thần cung chủ rất hành diện, nhóc con này, mặc dù lúc bình thường chẳng ra làm sao, nhưng lúc mấu chốt vẫn đáng tin phết. Còn cô vợ Tự Yên nhìn thấy Tiểu Bạch bị đánh thì xót rưng rưng nước mắt. Ha ha ha, chỉ bằng ngươi mà cũng muốn bảo vệ Tần Phong sao? Buồn cười lắm ư? Kiếm đến. Sát khí và độ nguy hiểm của thỏ lúc này không ai có thể ngăn cản. Kiếm của Tần Phong từ trong động lao ra tập hợp bên cạnh Tiểu Bạch.
Mấy tên kia nhìn thấy Trường Không Cửu kiếm thì sợ muốn té ra quần. Trời không sinh tần tiểu bạch ta, kiếm đạo vạn cổ như đêm dài, giết. Không hổ là con thỏ mà Tần Phong nuôi lớn, không chỉ học được sự mặt dày của hắn, mà còn học được cái sự ngông của hắn nữa. Chín thanh kiếm nghe hiệu lệnh của tiểu bạch lao như bay về phía đám người gây rối, bọn chúng sợ hãi thi nhau bỏ chạy. Lúc này trên không xuất hiện một thanh niên, hắn ta nhảy vút qua nhóm người sau đó chặn Cửu kiếm lại. Là Thiên Quân, y có tu vi nhập đạo cảnh nhất trùng đấy, chúng ta được cứu rồi. Nhập đạo cảnh sao? Thôi bỏ nghĩa rồi. Chủ nhân, thỏ ta sắp không chống đỡ được nữa, nếu mà có hẹo cũng đừng giả cầy thỏ ta nhé. Lúc này bên trong hang động, Thương Thiên Bá thể bước đầu được kích hoạt rồi, sức mạnh cơ thể đã được tăng cường thêm. Chính là lúc này, âm thanh đó là do Tần Phong tạo ra sao? Còn chờ gì nữa, có Thiên Quân giúp sức, sao phải sợ một con thỏ chứ? Còn không mau chóng xông vào tiêu diệt Tần Phong, nếu không chờ hắn ra ngoài, chúng ta đều thành tỷ muội hết mất. Không sai, dám làm dám chịu, mọi người cùng nhau lên, giết chết tên Tần Phong hèn hạ, chính vào đêm nay. Giết chết hắn, giết chết hắn. Các ngươi chờ một chút. Tên Thiên Quân liền một mình đi đến trước mặt Bạch Thùng Cơm. Xem ra Thiên Quân lão đại muốn đấu cá nhân. Lão đại uy vũ, đêm nay Tần Phong chết chắc rồi. Nếu như có thể bắt sống Tần Phong, ta nhất định sẽ trói hắn lại, để hắn nếm thử cảm giác bị cắt đường con cháu là thế nào. Dù thỏ sợ đến toát mồ hôi hột nhưng vẫn dũng cảm đối đầu cường địch. Ngươi muốn gì? Quấy rầy chủ nhân của thỏ ta bàn việc làm ăn, ngươi không muốn sống nữa sao? Hu hu hu, chủ nhân, lần đầu tiên của ngươi thỏ ta còn chưa bán được thì đã phải tèo rồi, ngươi nhớ phải tự bán lấy giá tốt một chút đấy. Tên Thiên Quân đột nhiên quỳ xuống làm Bạch Thùng Cơm giật bắn mình. Ôi trời, y định làm gì vậy? Tại hạ Thiên Quân, kính ngưỡng Tần Phong lão đại đã lâu, lòng ngưỡng mộ như nước Trường Giang cuồn cuộn chảy. Hôm nay Tần Phong lão đại không thu tiểu đệ chắc chắn sẽ quỳ ở bên ngoài động đến chết. Hả? Cái quần gì vậy? Nhân lúc ta không ở đây, đánh thỏ nhà ta, chứ vị có ý gì? Không hay, Tần Phong ra rồi. Một khắc trước, Thiên Quân từ xa nhìn thấy Tiểu Bạch vận dụng cửu kiếm đuổi giết bọn gây rối vô cùng bất ngờ. Một con thỏ, chuyện gì thế này? Còn chờ gì nữa, có Thiên Quân lão đại giúp đỡ, một con thỏ có gì phải sợ chứ? Còn không mau xông vào giết chết Tần Phong. Chờ đã, hắn nói trong này là Tần Phong ư? Là Tần Phong có chí tôn cốt, vô địch trùng đồng và Trảm Thiên Bạc kiếm thuật, còn nhiều lần phá vỡ kỷ lục hoang cổ, đánh bại nhất kiếm, một bước leo từ hạng hơn 3 vạn lên đến 50 hạng đứng đầu đó sao? Nếu như mình không đoán sai, lúc này Tần Phong hẳn đang đột phá ở trong động, xem khí thế này, thậm chí còn lĩnh ngộ được một kiếm quyết cực kỳ khủng bố có độ phù hợp 100% với hắn. Càn khôn chưa định, ai nấy đều là hắc mã. Với thực lực hiện giờ của mình, sợ là khó có thể thắng được, chi bằng chim khôn lựa cành mà đậu. Tần Phong không chỉ là thần tử của hoàng triều Âm Nguyệt, còn là đại công tử Tần gia của hoàng triều Đại Hạ, đều có dây dưa với cả hai hoàng triều, có thể coi như là lựa chọn không tồi. Đám người này, đánh không lại thì muốn kéo mình chết thay. Mình không muốn làm loại người ngu ngốc vậy đâu. Trong lúc Thiên Quân đang suy nghĩ thì bọn người này đã sợ xanh mặt chuẩn bị té khỏi nơi này. Đánh thỏ nhà ta, không để lại chút gì đó đã muốn đi rồi ư? Chúc mừng ký chủ đã loại bỏ vũ khí, bảo vệ Thái Bình, đạt 2000 điểm phản diện. Đáng sợ quá, may là mình quỳ nhanh. Định. Âm thanh này, nghe quen quen, là Vu Lan tiên tử. Khán giả bên ngoài cũng rất phấn khích. Đây chính là Vu Lan tiên tử ư? Quả nhiên là danh bất hư truyền. Tuyệt thế mỹ nhân, vô cùng xứng đáng. Hiện trường phát sóng trực tiếp của Mã Ngai Quốc. Vu Lan là ai? Xem ra, ngươi là người ngoài đúng không? Ở hoàng triều Âm Nguyệt, Vu Lan tiên tử là người mà không ai không biết cả. Nàng ấy là nữ nhi của Lam Ma chắc là người ngươi biết chứ? Là một trong tứ đại mỹ nhân thiên cổ cùng với Nguyệt thần đấy, hóa ra là vậy. Người này là ai vậy? Trông cũng đẹp phết. Hệ thống thông báo, phát hiện ra con cưng của trời cấp sử thi. Qua, con cưng của trời ư? Trượng phu của nàng ta có đến không? Mau để ta kiếm chút điểm phản diện nào. Mà hình như có gì đó sai sai, tại sao phản ứng đầu tiên của mình lại là nàng ta có trượng phu hay không nhỉ? Mọi người đừng hiểu lầm, ta không thích cướp thê tử người khác, ta cũng chưa từng đọc những loại sách như thiếu phụ ít khiết thiếu niên a ít là vật trong hồ đâu. Máy tính của người ta toàn là những cuốn sách như cơ học, triết học thôi, ta như vậy là vì nhiệm vụ của hệ thống. Tên đó lại dám ngó lơ mình, ngươi chính là Tần Phong, cô nương nhận nhầm người rồi. Tại hạ tên Trung, không, tại hạ tên Thanh Xuất, là Thanh Xuất trong Thanh Xuất Vu Lan, thắng Vu Lan. Thanh Xuất Vu Lan là gì? Sao nghe cứ thấy kỳ lạ thế nhỉ? Làm gì cũng nên có giới hạn, sao các hạ lại phải sỉ nhục người khác như vậy? Nàng ta tức giận bộc phát sức mạnh định mấy thanh kiếm của Tần Phong trên không, hay là ta giết hết tất cả bọn chúng nhé? Gì bà nội, mấy tên kia chỉ cắt thôi mà sao lại giết ta? Tần Phong người mạnh lắm sao? Nàng đang muốn nói đến phương diện nào? Nếu như sử dụng đạo long nhập hải, dẫn hỏa quy nguyên đánh một trận với nàng ta, chắc là cùng nhiệt lắm đây. Tần Phong nhìn cô nàng Vu Lan với ánh mắt thèm thuồng làm nàng ta có hơi ớn lạnh. Cái bản mặt của hắn quả nhiên là hèn hạ hệt như được lan truyền. Ôi chao trời ơi, cuối cùng ngươi cũng ra rồi. Đám người này hèn hạ thật đấy, thỏ ta suýt chút nữa đã không còn cơ hội bán đi lần đầu của ngươi. Ngủ đi, lần này vất vả cho ngươi rồi, làm tốt lắm. Lão đại, ta tên Thiên Quân, sau này ta chính là người của ngươi rồi. Tu vi của hắn là nhập đạo cảnh nhất trùng, hình như cũng ổn đấy. Chúc mừng ký chủ đã thu phục được tiểu đệ chạy vặt, đạt được tiên nô pháp ấn. Tiên nô pháp ấn không có cấp độ, dùng trên tiểu đệ đầu quân, có thể cùng hưởng 50% lực chiến của ký chủ, nếu sinh lòng phản bội sẽ bị diễm hỏa địa ngục tiêu chết. Lưu ý, thể chất đặc thù, cảnh giới lĩnh ngộ không được tính là cộng thêm. Ồ, thế mà cũng được ư? Cộng hưởng lực chiến, chẳng phải chính là nhận mình làm đại ca có thể đề cao lực chiến sao? Như vậy trong thời gian ngắn xem ra mình cũng không hời được bao nhiêu. Thế nhưng nể tình phản bội mình sẽ chết, có thể thử xem sao? Ngươi thật sự muốn đi theo ta? Vâng. Tần Phong liền dùng thử tiên nô pháp ấn lên người Thiên Quân. Vu Lan đứng cạnh hết sức kinh ngạc. Đây chính là thực lực của đệ nhất thiên tài hoang cổ sao? Chỉ khẽ ấn lên trước trán tạo một dấu ấn thôi là đã có thể đề cao thực lực lên gấp 5 lần. Dù là mình vừa mới đột phá lên linh võ nhất trùng, vẫn còn kém hơn cả một cảnh giới lớn. Tình hình không ổn lắm, từng thấy tiểu đệ bái lão đại, chứ lão đại chủ động nhận tiểu đệ là lão đại thì lần đầu thấy. Vừa nãy xảy ra chuyện gì vậy? Hình như ta đang mạnh lên rồi. Nếu các bạn thấy hay hãy like, đăng ký kênh và ấn chuông để đón xem tiếp nhé. Chân thành cảm ơn các bạn.